Bổi gù vít cả nhà nha. Này bổi đồng cả nhà nha. Bổi đồng rất tốt tiếng luôn. Cả nhà xem chim này. Chim rất lì luôn ha. Đánh đi đánh lại mấy kèo nó cũng về hết. Chim này rinh quá nha. Sung lắm. Gù khá tốt cả nha. Con này được cái dàn phóng ở ngoài, phóng tốt cả nhà nha. Nó phóng gù liên tục, thúc đổ liên tục cả nhà. Con chim này gù rất tốt ha, dàn phóng tốt. Kèm thưa nhưng mà dàn phóng tốt. Phóng tốt, gù cứng cả nha. Quýnh sửa giò 2 lần rồi, đá bung hết giò. Gù đá bung hết giò cả nha. Sửa mấy lần mà cũng về hết á. Chim ẩn ở đây luôn. Đánh chàm. Quýnh sát nhà dân của người Lào luôn. Không sợ nha, nó thấy người đi qua lại liên tục nó không sợ luôn. Chim đúng ham mồi luôn, nó ham mồi quá cả nhà ơi. Rồi cả nhà đón xem clip nha.